sữa Cool tươi vui. Nguồn sữa tươi 100% nhập khẩu từ Úc, hoàn toàn không sử dụng sữa bột. Nguồn sữa từ đàn bò chăn thả tự nhiên, được yêu thương và chăm sóc mỗi ngày. Sử dụng công nghệ Frozen Fresh, vận chuyển về Việt Nam để sản xuất và đóng gói. Sữa Cool tươi vui, thơm ngọt chất lượng, chuẩn 30, không dùng sữa bột, không sử dụng chất bảo quản, không dư lượng kháng sinh. Cool tươi vui, luôn vui tươi. Đặt hàng ngay tại website đặt hàng.idp hoặc liên hệ đại lý sữa Cool trên toàn quốc.